Phi Thanh Vân lên tiếng về nhan sắc gây sốc, tôi học thiền nên khoan dung vị tha cho tất cả. Người phụ nữ ở tuổi gần U40 không còn như thời son sắc, nên giữ gìn nhan sắc bên ngoài là điều luôn phải thức cố gắng, Phi Thanh Vân chia sẻ. Mới đây, Phi Thanh Vân gây xôn xao cộng đồng mạng khi để lộ ảnh có vóc dáng phát tướng, đặc biệt là vòng 2 kém thon gọn hơn xưa. Điểm khiến nhiều người thắc mắc là trước đó không lâu, mỹ nhân Dao Kéo từng chi tiền tỷ để tân trang nhan sắc, hình thể và thường xuyên khoe những khoảnh khắc nuột nà với giới truyền thông mạng xã hội. Khi được hỏi, Phi Thanh Vân cho biết, bạn có thể vào trang cá nhân để xem những livestream mới nhất của tôi và sẽ thấy body rất khác. Thực tế, những hình ảnh báo chí cư dân mạng chia sẻ mấy ngày nay là lúc tôi đang ngồi có khuynh hướng hơi nghiêng người về phía trước. Với dáng ngồi như vậy, phần bụng sẽ dồn lại là điều tất yếu. Các bạn cũng có thể vào YouTube để xem clip tôi đăng tải cách đây ít ngày và đánh giá vóc dáng. Tôi học thiền từ khi ly dị lần 2, vì thế tâm tịnh và khoan dung, vị tha cho tất cả. Người phụ nữ có tuổi gần U40 không còn như thời son sắc, nên giữ gìn nhan sắc bên ngoài là điều luôn phải thức cố gắng. Nhưng cốt lõi vẫn là tu dưỡng tâm hồn, tư duy sạch và tĩnh. Nói về chế độ dinh dưỡng của bản thân, Phi Thanh Vân chia sẻ, tôi hiếm khi nào ăn cơm và thích ăn chay. Nếu có ăn đồ chiên cũng sử dụng dầu ô liu. Thường ở nhà tôi hay ăn chay, còn ra ngoài có bạn bè, đối tác kinh doanh thì tôi ăn mặn bình thường. Cũng nhân cuộc trò chuyện, diễn viên Cô Dâu Đại Chiến thẳng thắn bật mí về công việc hiện tại. Bây giờ tôi ít đóng phim vì phim chiếm nhiều thời gian, cũng cần chọn kịch bản và vai diễn hay nữa. Gần đây tôi có tham gia game show Quý Ông Hoàn Hảo với vai trò trưởng ban giám khảo đồng hành trong 16 số và góp mặt trong một số chương trình nhân văn thôi. Tôi không còn đam mê danh vọng nhiều để làm gì, cứ nhẹ nhàng mà sống. Công việc chính của tôi lúc này là đối ngoại, đi giao tiếp và đào tạo hệ thống kinh doanh, dạy thêm các lớp về tâm sinh lý. Nếu ai theo dõi sẽ thấy một Phi Thanh Vân rất khác với ngày xưa. Đề cập về việc có dự định đi thêm bước nữa sau nhiều năm ly hôn, bà mẹ một con khẳng định, việc này tôi sẽ cân nhắc kỹ lưỡng. Tình yêu được xây dựng chuẩn trên công thức, tình bạn, chia sẻ và lắng nghe nhau để thấu hiểu, hâm mộ về tri thức và đam mê về thể xác. Tôi không muốn đi trái với quy luật. Phải đáp ứng đủ 3 yếu tố ấy thì mới thực sự là yêu, còn nếu thiếu một trong số những điều đó thì đừng ép mình yêu làm gì, trước sau cũng chán và chia tay.